Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với nội dung cập nhật thông tin về pháp luật và tôi là luật sư Lê Dung, giám đốc công ty luật Xích Lo. Ngày nay, bảo hộ nhãn hiệu là một trong các thủ tục cần thiết và quan trọng đối với chủ sở hữu trước khi đưa sản phẩm lưu thông trên thị trường. Vậy tại sao đa phần các doanh nghiệp hiện nay đều quan tâm đến việc bảo hộ nhãn hiệu? Mục đích của bảo hộ nhãn hiệu là gì? Trong video ngày hôm nay, để giúp các bạn hiểu rõ hơn về việc bảo hộ nhãn hiệu, tôi sẽ giải đáp một số câu hỏi sau đây. Nhãn hiệu là gì? Điều kiện nào để nhãn hiệu được pháp luật bảo hộ? Đăng ký bảo hộ nhãn hiệu mang lại ý nghĩa như thế nào? Quy trình, thời gian thực hiện thủ tục bảo hộ nhãn hiệu và thời hạn bảo hộ nhãn hiệu, thương hiệu là khi nào? Đầu tiên, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về khái niệm nhãn hiệu là gì và trong điều kiện nào để nhãn hiệu được pháp luật bảo hộ. Về nhãn hiệu theo định nghĩa của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO, nhãn hiệu là các dấu hiệu dùng để phân biệt hàng hóa, dịch vụ cùng loại hoặc tương tự của các cơ sở sản xuất, kinh doanh khác nhau. Luật Sở hữu trí tuệ Việt Nam cũng đưa ra định nghĩa về nhãn hiệu như sau: là dấu hiệu dùng để phân biệt hàng hóa, dịch vụ của các tổ chức cá nhân khác nhau theo khoản 16 điều 4 Luật Sở hữu trí tuệ. Và điều kiện để nhãn hiệu được pháp luật bảo hộ bao gồm: thứ nhất, khác với quyền tác giả được bảo hộ theo cơ chế tự động. Từ thời điểm tạo ra tác phẩm, tác giả đã được bảo hộ về mặt pháp lý mà không cần thông qua một thủ tục đăng ký nào. Thứ hai, đối với quyền sở hữu công nghiệp, bao gồm đối tượng là sáng chế, giải pháp hữu ích, kiểu dáng công nghiệp, nhãn hiệu, chỉ dẫn địa lý, thiết kế bố trí mạch tích hợp, thì việc bảo hộ được xác lập dựa trên quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền thông qua việc xét và cấp văn bằng bảo hộ cho chủ sở hữu của các đối tượng đó, trừ các trường hợp đối tượng chủ sở hữu công nghiệp được xác lập một cách tự động như bí mật kinh doanh và tên thương mại. Như vậy, đối với quyền tác giả, việc đăng ký bảo hộ mang tính khuyến khích thì việc đăng ký bảo hộ đối với quyền sở hữu công nghiệp là thủ tục bắt buộc. Việc một người hoặc một tổ chức đã đầu tư rất nhiều công sức, tiền bạc để tạo ra đối tượng sở hữu công nghiệp nhưng lại bị người khác sử dụng, chiếm đoạt hoặc đăng ký trước thì sẽ không được pháp luật bảo vệ do không thực hiện đăng ký quyền cho đối tượng đó. Do vậy, theo quan điểm của Xích Lo, việc thực hiện đăng ký bảo hộ có 3 ý nghĩa lớn. Thứ nhất, khi nhãn hiệu đã được pháp luật bảo hộ, chủ sở hữu được độc quyền khai thác lợi ích thương mại từ nhãn hiệu của mình trong thời hạn bảo hộ như gắn nhãn hiệu được bảo hộ lên hàng hóa, bao bì hàng hóa, phương tiện kinh doanh, phương tiện dịch vụ, giấy tờ giao dịch trong hoạt động kinh doanh. Lưu thông, chào bán, quảng cáo để bán, tàng trữ để bán hàng hóa mang nhãn hiệu được bảo hộ. Thứ hai, nhập khẩu, xuất khẩu hàng hóa, dịch vụ mang nhãn hiệu được pháp luật bảo hộ. Đối với nhãn hiệu đã được bảo hộ, bất kỳ chủ thể nào sử dụng nhãn hiệu đó mà không được chủ sở hữu nhãn hiệu đồng ý đều là hành vi xâm phạm và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật. Thứ ba, tránh khả năng gây nhầm lẫn. Đăng ký nhãn hiệu giúp doanh nghiệp ngăn chặn việc doanh nghiệp đối thủ sử dụng nhãn hiệu đó để gây nhầm lẫn hoặc thu lợi từ nhãn hiệu đã đăng ký. Trường hợp doanh nghiệp nào đó vẫn cố tình kinh doanh sản phẩm có khả năng gây nhầm lẫn thì có thể khởi kiện yêu cầu bồi thường. Để hạn chế những rủi ro có thể xảy ra đối với sản phẩm, dịch vụ của mình, chủ sở hữu nhãn hiệu cần tiến hành đăng ký bảo hộ nhãn hiệu nhằm xây dựng thương hiệu bền vững. Điều đó là bắt buộc chúng ta cần phải nắm bắt rõ về quy trình, thời gian thực hiện thủ tục bảo hộ nhãn hiệu. Với quy trình này, các bạn cần lưu ý như sau. Người nộp đơn có thể lựa chọn hình thức nộp đơn giấy hoặc hình thức nộp đơn trực tuyến qua cổng thông tin dịch vụ trực tuyến của Cục Sở hữu trí tuệ. Kể từ ngày được Cục Sở hữu trí tuệ tiếp nhận, đơn đăng ký nhãn hiệu được xem xét theo trình tự như sau. Thẩm định hình thức 1 tháng, công bố đơn trong thời hạn 2 tháng kể từ ngày đơn đăng ký nhãn hiệu có quyết định chấp thuận đơn hợp lệ. Thẩm định nội dung không quá 9 tháng kể từ ngày công bố đơn. Một điều mà chúng ta cũng cần hết sức lưu ý là khi bảo hộ nhãn hiệu đó chính là thời hạn bảo hộ nhãn hiệu. Tại Việt Nam và đa số các nước trên thế giới, văn bằng bảo hộ nhãn hiệu có thời hạn là 10 năm tính từ ngày ưu tiên, tức là ngày nộp đơn và có thể gia hạn liên tục khi hết hạn. Trên đây là những thông tin cơ bản về bảo hộ nhãn hiệu được đội ngũ công ty luật Xích Lo nghiên cứu. Hy vọng những câu trả lời trong video này sẽ hữu ích cho các bạn. Và đừng quên, nếu như có bất kỳ thắc mắc nào, các bạn hãy nhấn vào đường link phía bên dưới để có thể nhận được sự tư vấn của đội ngũ chuyên gia luật Xích Lo. Đến đây, xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!